đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới em đón em về kết tình trăm năm. Đêm năm mới ngài làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi láng chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật quyết đón em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới em đón em về kết tình trăm năm. Giang nhét sắp sân, không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon, đồng phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lại càng vui. Lo măng ăn, không là tiêu, anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu, yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, đầy bên em luôn luôn có anh, thề một câu khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Thiệt là vui
đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Đừng tìm đâu xa em đây, vẫn chưa có người yêu. Vài chục năm nay chưa ai hỏi thăm đôi lời, sống trên làng mang con ai đã cầu thân.
con không giấu đâu. Sai lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thước tha quá mạnh khiến ai lòng rối bời. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Một lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên, ruộng gian lời ca chúc nhau hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương quang, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn đóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng. Chắc lại chúng tôi xin đầy đầy ổn định để rồi cho với họ nhà trai chúng tôi xin tấn lễ. Thì nói tiếng ra là tấn lễ nhưng mà cũng kính thưa toàn thể thành tổng hai họ. Thì hôm nay chúng tôi đến đây sau khi thỏa thuận của hai gia đình các cháu đã đi trước rồi. Vậy thì em quay cái mặt tôi bà nha. Nhà trai của gia đình chúng tôi vậy rồi như gọi là đưa cháu về nhà chồng. Cái này để cho phần lễ thì chúng tôi hôm nay đến đây gồm có trước là tôi đồng bộ là hai phần lễ, sau đó là có cái bốn con đồng chồng gồm có đồng xào bánh và trái cây. Rồi trước đó là để kiếm giao tiên ông bầu quá giả, sau đó là có nước. Ở đây thì trong cây cầu cụ và hai chai rượu lễ thì có thể hiện là ở đây là để thể hiện cho cái lễ hồi gia bái phụ, tức là sau 3 ngày và có cái lễ con bái thì chúng tôi cũng xin trình luôn rồi coi hai bên thỏa thuận có cái sự thống nhất với nhau là có thể là các cháu nó còn dài thôi. Chú Tiến nó rảnh thì về với con cháu nó chơi lên chơi, còn chú Tiến nó kẹm chuyện thì để con hai đứa con về được rồi. Thống nhất. Còn cái này giao với
làng hôm nay đông vui, áo hoa màu vàng xanh đôi mươi tung tăng đưa người thương mến xa lạ qua bên tình cười trao đến em. Người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh, nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo trong áo dài khăn đóng bên mình.
cưới nhau về ta rước hội vui trên sông dài thuyền hoa răng bao cô nàng miệng cười xinh xắn. Thì một lần nữa chúng tôi xin giới thiệu để rồi đề nghị cho tràng pháo tay để chúc mừng cho xui gia cũng như các cháu nó được trăm năm hạnh phúc. Xin đề nghị. Chắc có lẽ là chúng tôi xin chậm. Tức là có bổ sung thêm cho hai cháu. Chắc có lẽ là cái này công bố cả đó thôi. Rồi cha mẹ cho con thì trao cho con. Xin mời. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Cho một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh thương em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Bao nỗ đông đàn từ đây tiếp sẽ theo chàng. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết sống làm sao dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớm, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Chọn một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh thương em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh đang vào nổ rộn đàn từ đây tiếp sẽ theo chàng. Trăm năm hạnh phúc cũng như là đôi xứ gia được lo chu toàn cho các con. Vì vậy một lần nữa chúng tôi xin đề nghị toàn thể quý ông bà thân tộc hai họ cho tiếp tục một tràng pháo tay nữa. Sau đây chắc có được rồi. Kính thưa quý vị, vừa rồi là phần ra mắt của hai gia đình tham gia với toàn thể quan viên hai họ cùng với toàn thể quý vị có khách có mặt trong hôm trường ngày hôm nay và cũng như là phần trao quà cho chú rể và cô dâu. Thì ngay bây giờ xin mời hai gia đình tham gia cùng với chú rể và cô dâu hãy trở về bàn tiệc để đón chào toàn thể quý vị quan khách. Xin cảm ơn phần ra mắt vừa rồi của hai gia đình với chú rể và cô dâu rất là nhiều ạ. Chương trình buổi lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc của chú rể Minh Luân Sánh Diêm cùng cô dâu Thanh Thảo trên sân khấu sẽ được tiến hành. Thay mặt cho gia đình nam chủ hôn, thay mặt cho ekip chương trình, âm thanh, ánh sáng, văn nhắn và dịch vụ ẩm thực Khánh Nguyên, xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị hãy ổn định chỗ ngồi. Để chỉ còn tích tắc nữa chương trình buổi lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc của chú rể Minh Luân Sánh Diêm cùng cô dâu Thanh Thảo trên sân khấu sẽ được tiến hành. Thay mặt cho ekip chương trình, âm thanh, ánh sáng, văn nhắn và dịch vụ ẩm thực Khánh Nguyên, xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị hãy ổn định chỗ ngồi để ban tổ chức của chúng tôi tiện cho công việc sắp xếp cũng như để cho chương trình buổi lễ được diễn ra thật long trọng và thành công tốt đẹp hơn. Vâng, và xin hân hoan chào đón quan viên hai họ và toàn thể quý vị quan khách để nhấn chút mất thời gian quý báu cùng nhau trở về đây tham dự buổi lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc của chú rể Minh Luân Sánh Diêm cùng cô dâu Thanh Thảo. Và trước khi chương trình buổi lễ được bắt đầu, lời đầu tiên cho phép MC Quang Thắng thay mặt cho ekip chương trình, âm thanh, ánh sáng, văn nhắn và dịch vụ ẩm thực Khánh Nguyên xin gửi đến toàn thể quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, kính mến, tình yêu và hôn nhân là sự lựa chọn mang ý nghĩa hạnh phúc cả đời của con người và đó chính là ước mơ hoài bão, là niềm hạnh phúc mà các đôi trai gái khi yêu nhau ai cũng đều mong ước. Trải qua bao tháng đợi năm chờ thì cuối cùng chú rể và cô dâu của chúng ta đã biến những ước mơ chung đôi ấy thành hiện thực. Và từ tình yêu đi đến hôn nhân đã trải qua một thời gian dài yêu thương và tìm hiểu. Đôi bạn trẻ của chúng ta đã trải qua mọi cảm xúc cung bậc của tình yêu và cuối cùng đã chinh phục được đỉnh cao nhất của tình yêu đó. Và đặc biệt hơn đó là chinh phục được sự yêu thương của ông bà cha mẹ cả hai bên gia đình. Vâng, kính thưa quý vị,
và ngày hôm nay là ngày 20 tháng 10 năm 2023 nhằm vào ngày mùng 6 tháng 9 năm Quý Mão, cũng chính là ngày lành tháng tốt, và được sự thống nhất của gia đình tộc họ nhà Nam và gia đình tộc họ nhà Nữ đã cho chàng trai Kiến Tường và cô gái Dĩnh Hưng của chúng ta bước sang một ngưỡng cửa mới, đó chính là ngưỡng cửa hôn nhân. Thế mới nói trăm hoa đua nở một giờ không bằng một phút đợi chờ hôm nay. Và ngay bây giờ thì xin mời toàn thể quý vị cùng hướng mắt về giữa hôn trường và hãy dành cho một tràng pháo tay thật lớn và nồng nhiệt nhất để cùng chào đón đôi tân lang và tân gia nhân. Vâng, xin được. Tay trong tay, chú rể và cô dâu của chúng ta đang dìu nhau đi trong đèn hân hoan của những người đang nếm trải bọc ngọt của tình yêu. Những bước đi chung đầu tiên thật vững vàng, bởi hai bạn luôn có hiểu được rằng tình yêu luôn là một phép nhiệm màu có thật giữa cõi đời này. Cây có cội, nước có nguồn, con cái thì có tổ tiên, ông bà, cha mẹ. Chính vì điều đó mà trong ngày vô thiêng liêng trọng đại này, chúng tôi không thể không nhắc đến ơn sinh thành dưỡng dục. Cháu biết rằng việc dựng vợ gả chồng là một phần của cha mẹ dành cho con. Tuy nhiên, đây chính là món quà đẹp nhất trong cuộc sống mà hai gia đình thông gia đã dành tặng cho chú rể và cô dâu của chúng ta bằng cả một tấm lòng yêu thương vô bờ bến. Và sau đây thì chúng tôi xin trân trọng kính mời về phía gia đình họ nhà trai. Xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Thanh Trà và bà Dương Thị Ngọc. Và tiếp theo về phía gia đình họ. Chính và quan trọng của chúng ta đều có mặt trên sân khấu để đáp lại tấm chân tình của toàn thể quý vị đã dành tặng cho hai gia đình thông gia cũng như dành tặng cho chú rể và cô dâu. Thì ngay bây giờ Quang Thắng xin trân trọng kính mời hai gia đình thông gia cùng với chú rể và cô dâu hãy cúi chào đến toàn thể quý vị quan khách thay cho lời cảm ơn trong ngày hạnh phúc hôm nay. Vâng, xin kính mời ạ. Khoảng thời gian quý báu trên sân khấu này nữa, thì ngay bây giờ Quang Thắng xin trân trọng kính mời chú rể Minh Luân và cô dâu Thanh Thảo của chúng ta bước sang bàn tiệc riêng của ban tổ chức để làm nghi thức cưới đồ sam băng chính thức khai mạc buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Xin mời chú rể và cô dâu của chúng ta hãy bắt đầu ạ. Vâng, xin mời quý vị ở bên dưới của chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để chúc mừng chú rể và cô dâu chúng ta đã hôn chưa dứt miệng mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt. Rượu là sự biểu hiện của sự nồng cháy ái ân, sự khát vọng của con tim. Những dòng rượu đang chảy được ví như nước và mật ngọt. Nước là đại tướng cho tình yêu được tươi thắm, và mật ngọt sẽ tô điểm cho hương vị cuộc sống mai sau. Vâng, xin mời chú rể và con dâu của chúng ta hãy tiếp tục chơi rượu thứ hai. Cùng chung bước đến mai sau, thủy chung, chung thủy sắc màu tình yêu. Và ngay bây giờ xin mời chú mẹ và cô dâu của chúng ta cùng nhau cắt bánh hạnh phúc nhóm mặt. Xin đừng quên nhau. Bánh này bánh nghĩa bánh tình, tấm lòng son sắt giữa mình với ta. Bánh này xin được cắt ra, sáng như trăng sáng giữa ta với một cuộc sống mới tràn đầy niềm vui và hạnh phúc. Và ngay bây giờ xin mời chú rể và cô dâu hãy trở về. Ơn cha cao nặng tựa như non thái, nghĩa mẹ hiền sâu tựa biển khơi. Dù cho hết cả cuộc đời, không sao trả hết ân người sinh ta. Chú rể có thể trở về những năm tháng tuổi thơ, có những đêm giá rét cha ôm con vào lòng thật ấm áp biết bao. Và cô dâu thì trong vòng tay yêu thương của mẹ,
mẹ vuốt ve vỗ về và dạy cho con những lời hay ý đẹp và cho con có được hạnh phúc như ngày hôm nay. Chính vì điều đó mà trong ngày vui hôm nay, chúng tôi cũng như toàn thể quý vị rất mong muốn rằng từ tay chú rể và cô dâu của chúng ta sẽ lần lượt dâng lên cho cha mẹ hai bên những ly rượu tình, rượu hiếu để tỏ lòng tri ân sâu sắc, ân nghĩa sinh thành nhân ngày vui nhất của đời mình. Và ngay bây giờ xin mời chú rể và cô dâu. Xin mời chú rể hãy trở về trung tâm ạ. Và chúng ta của chúng ta hãy tiến lên một bước, cô dâu của chú rể hãy lùi lại một bước giùm ạ. Vâng, và 1 2 3 go. Trong ngày vui hôm nay, chúng tôi nhận thấy rằng hai gia đình thông gia rất vui mừng và bối rối. Không nói lên lời thì Quang Thắng cũng xin thay mặt cho hai gia đình thông gia xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị quan khách đã nhấn chút ít thời gian quý báu và không ngại đường xá xa xôi để cùng nhau trở về đây tham dự buổi lễ tân hôn ngày hôm nay, cũng như chúc mừng cho đôi tân lang và tân gia nhân của chúng ta được trăm năm hạnh phúc. Và trong quá trình tiếp đón thì có điều chi sâu sắc vì tình thương, mến thương, vì ngày hạnh phúc của chú rể và cô dâu, mong quý vị thương tình bỏ qua cho hai gia đình thông gia của chúng tôi. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị đã đồng hành cùng cho đến và kính thưa quý vị, người ta cũng hay thường nói là chữ trung thì để phần cha, chữ hiếu phần mẹ, còn đôi ta thì chữ tình. Và ngay bây giờ sẽ là giây phút chú rể và cô dâu của chúng ta sẽ cùng nâng ly rượu giao bôi ạ. Vâng, xin mời chú rể và cô dâu của chúng ta hãy bắt đầu ạ. Cảm ơn chú rể và cô dâu rất là nhiều. Và kính thưa quý vị, theo tôi được biết rằng ngày hôm qua chú rể nói với cô dâu như thế này: ước gì anh lấy được nàng để anh đem gạch bát tràng về xây, xây dọc rồi lại xây ngang, xây hồ bản nguyện cho nàng rửa chân. Và rồi cô dâu cũng thỏ thẻ bên tay với chú rể: anh ơi, trăng tròn đẹp nhất đêm rằm, tình ta tháng tháng năm năm vẫn tròn. Kính thưa quý vị, tình yêu của hai bạn dành cho nhau thì không có gì có thể thay thế được. Và để chứng minh cho lời nói của ngày hôm qua thì ngày hôm nay không phải là một lời nói nữa, mà đó sẽ là một hành động rất cụ thể và chắc chắn là một nụ hôn thật nồng cháy yêu thương ngọt ngào nhất của ngày hôm nay sẽ diễn ra trên sân khấu này. Và trước khi trao đường hôn thì xin mời chú rể và cô dâu của chúng ta hãy đứng đối diện nhau ạ. Hai bạn nhìn thật cười hoài vậy. Và xin mời đôi tay của chú rể đặt lên eo cô dâu. Và xin mời đôi tay của cô dâu đặt lên bờ vai của chú rể. Và trước khi trao đồ hôn thì chúng tôi xin nhắc với chú rể như thế này: nếu mà chú rể hôn lên trán của cô dâu thì 3 năm sau là sẽ có hai bé trai. Và nếu chú rể hôn lên má của cô dâu á, thì 3 năm sau là sẽ có hai bé gái. Và theo kinh nghiệm của ông bà chúng ta để lại, nếu mà chú rể hôn lên môi cô dâu trên sân khấu này trước sự chứng kiến của quan viên hai họ cùng với toàn thể quý vị quan khách thì 3 năm sau chắc chắn đó sẽ là một trai và một gái. Quý vị thấy sao ạ? Vâng, và một nụ hôn này sẽ được bắt đầu sau 3 tiếng đếm. Đôi tân lang và tân gia nhân của chúng ta chuẩn bị nha. Theo yêu cầu của anh nhạc công là chừng nào nhạc ngưng mới được ngưng hôn ra. Phải nụ hôn là kéo dài trên 1 phút 30 giây mới được. Vâng, 3, 1, 2, 2 rưỡi, và 3. Khi thời gian như bắn tuyệt vời. Con chào kính thưa quý vị, kỳ tiếp theo đường hôn của đời cũng đã khép lại chương trình buổi tối ngày hôm nay. Một lần nữa chúng tôi xin thay mặt cho ekip chương trình xin chúc cho chú rể và cô dâu của chúng ta dịp Tết đồng tâm trăm năm hạnh phúc, và kính chúc hai gia đình tham gia đã có được giao hiền và thể thảo và sẽ sớm có cháu anh bồng đồng hành cùng chúng tôi trong buổi tiệc ngày hôm nay rất là nhiều ạ. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng,
mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi. Vô nè, 1,
gật đầu đi em, đưa tay đây nhận vàng anh đeo. Đi về nhà anh sẽ dắt em theo. Hôm nay anh dắt em về, ra mắt tia mai dưới quê. Ai cũng khen là em xinh đẹp nhất trong vùng. Em có bằng lòng lên xe bông làm vợ anh không? Tình này trao em, anh hứa yêu em thật lâu. Có nhau trong vòng tay, cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy, ngất ngây như trên trời bay. Phúc nơi ta cùng nhau dừng xây tương lai. Dù đời còn nhiều chông gai, anh vẫn cho em bờ dài. Tay đây nhận vàng anh đeo. Đi về nhà anh sẽ dắt.